đây bảo bố muốn năng man scan tu sắp bao nhiêu mắt scan rồi mê rồi về trẻ lột tình cảm tranh máu lấy mà scan nói thì lấy chạy như fix nào máu gì chứ cho tôi scan nào tiền nữa mình mới ok là scan đầu tiên nó về chập hai đó về scan lươn đây template vào scan đầu tiên nó scan nó lươn mà scan hỏi pram biết bị prap bị biết lúc mê rong chênh cái màu như chơi lột như chơi một thiệt cảm thi tu sắp đó nói một pram rồi chương cảm thi wow chương của người rồi cảm thi một đồng là xa là bố là toàn trình thứ ca nói scan năng bằng máu chính scan tục chào lươn mà tu sắp dương pra internet pra wifi hay là hôn chân về mê rốt với trẻ download cảm thi mau pra cha chứ về trẻ slong thằng tôi tầm yên cảm thi chặt mê rốt môi chân tu sắp đa dư nè mơm thọt nì video hết nhưng đừng đã link nhập download cảm thi trong chỗ bạn này cảm thi chặt mê rốt nó chỉ em rồi version full nó rồi bán tiếp bằng trăm khái vì mà đô la chiến bằng 1 năm món $10
11 đô la 12 đô la bong trămឆ្នាំเป็นជួយការពារទូរស័ព្ទយើងកុំឲ្យឆ្លងមេរោគអីនេះមេរោគ scan បានឃើញបាន15មេរោគ15មេរោគហើយនេះ scan ហើយនេះស្ទើរមេរោគវាហើយនេះត្រូចិនធូបមេតនេះក៏មានប្រកបមេរោគដែរធូបមេតច្រើនជាងគេធូបមេតមានប្រកបមេរោគប្រើកម្មវិធី download ឲ្យវិញណាចឹងយើងចុចលើ remove select ទៅចុចលើ OK អូខេឬឲ្យលុបកម្មវិធីចោលចុច OK ហើយវាលុបកម្មវិធីចោលលុបកម្មវិធីធូបមេតមួយទៀត OK ទៀតយូរមែនកម្មវិធីអូខេលើកឲ្យយើងទៅរើសទៅយកroot directory នៅក្នុង SD card ហ្នឹងចឹងទៅរកមកក៏ចុចលើ select នេះមកវាจะដើមលុបfile ដែលមានមេរោគនៅក្នុងSD card ហ្នឹងហើយរងចាំ plate ទូរស័ព្ទវាសេរីទាបដែរយឺតលឿនដូចគេ iPhone X Note X Note 9 ទេ S10 នេះNote ណាonline term ឲ្យបាន deal with មេរោគអត់បានសម្លាប់មកលេទៀតវាអញ្ចឹងទូរស័ព្ទយើងប្រើបាននៅធម្មតាវាលេងលុបបញ្ជីកម្មនេះមកហើយaccount account បងខែមួយខែ149បងចាំឆ្នាំ$11.99ស្នា$2ឆ្នាំអូខេ
អត់មានអីទេប៉ុណ្ណឹងសូមអរគុណបងប្អូនដល់ការទស្សនាហើយកុំភ្លេចជួយ like និង subscribe ចំណែកខ្ញុំផងអរគុណ